bay chơi bao giờ rồi chào Mai cái loại cây gì chào mấy bạn phải có được không? Loại cây trà gì? lấy cái cây kìa nè. Cây trà. Giống con ra cây pha đấy. Cây ô tông mà đừng chán với nó cô. Miên chết hẹn. Nó lại nhá, cô lại nhá. Thì đó không trâu lại nữa, trâu mới lại nữa anh muối. Bóc mai đây nó đợi bên trắng này đây nó đấy nâng cao ăn trắng này đây muốn ham cả lắm cứ bay chơi bao giờ rồi chào mai cái loại cây gì chào mấy bạn phải có từng không loại cây trà gì lấy cái cây kìa nè. cây trà giống con ra cây pha đấy và ra cây pha môi cây miên cả lại nè đang cây trà nhá không á anh ấy cái cây pha ăn cháo này sẽ ăn đây chân cao hoặc miên sẽ ăn hồn cao tới ăn cây ô tông mà đang ngay với nó cô miên tiết hẹn nó lại ná cô lại ná thì đó không trâu lại nữa trâu mới lại con muối rồi lại ná đi đó không trâu lại nữa y mười cô thông á mà lại mười y cô thông á ta đã khơi tha y nhôm tay này xanh đã y nhôm làm phây pi ba nó vô mua giờ không mua mau anh thạch ba em cô có rồi đấy con em mới đúng là còn lại tình cây nhau mà nó thôi vậy những cây xa nó cũng lên sang ăn mà nó phải đi con thành đi cái lục bả đấy không tình cây của bạn
pi nữa nè. mưa xạ nó đông mưa xạ cây xạ cái bá lấy nè ra nồng nè cái con chả mồi ra một đông thế đó cái đây đâm giờ tới giờ cây nữa xạ mưa bớt
Không sạch mà cả. con thấy bác cho mến làm mau như bạn tư không tính ba Có cho tốn phí không?